Trung Quốc vừa tung ra báo cáo điều tra độc quyền, cáo buộc một tổ chức đồn lốt sứ mệnh môi trường để lén lút giám sát vùng biển xung quanh quốc gia, đe dọa an ninh Trung Quốc. Những thông tin quân sự thậm chí còn có nguy cơ bị tiết lộ, thực hư như thế nào? Trong lúc đó, chuyên gia cho rằng cuộc đua siêu thanh làm tăng nguy cơ xung đột trực diện giữa các cường quốc. Điển hình là Mỹ đã lên kế hoạch thực hiện liên tiếp 2 cuộc thử nghiệm vũ khí trong tuần khi rò rỉ thông tin Trung Quốc đã xuất xưởng 2 tân binh siêu thanh. Trở lại với căng thẳng giữa Trung Quốc và Đài Loan, kể từ thời cựu Tổng thống Donald Trump, Trung Quốc đã nhiều lần phải nóng mặt vì những màn hậu thuẫn cho hòn đảo không nể mặt của Mỹ. Lãnh đạo hòn đảo còn vừa thẳng thắn thừa nhận có quân đội Mỹ hiện diện ở Đài Loan. Tuy vậy, mới đây chuyên gia Mỹ cảnh báo về những bất lợi nếu Mỹ xung đột với Trung Quốc vì Đài Loan. Đó là những gì? Nhắc đến Đài Loan, Trung Quốc không chỉ duy trì chiến lược gửi thông điệp răn đe quyết đoán với hòn đảo này mà còn thẳng tay dẹp loạn bất kỳ quốc gia nào thể hiện sự ủng hộ với hòn đảo. Cụ thể, Trung Quốc vừa tiếp tục cảnh báo Litva và châu Âu đừng làm rạn nứt quan hệ vì những hành động không đáng. Ở vùng biên giới nổi lửa với Ấn Độ, Trung Quốc nhấn mạnh luật an ninh biên giới mới ban hành là rất cần thiết. Những thông tin quốc tế đáng chú ý khác trong 24 giờ qua: Trung, Nga kêu gọi nới lỏng các lệnh trừng phạt lên Triều Tiên. Tin tặc nghi dính líu Iran tấn công công ty ở Israel. Ông Biden sẽ cảnh báo Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ đừng manh động. Lực lượng Tigray tuyên bố đã chiếm giữ thêm một thị trấn chiến lược. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 1 tháng 11 ngay sau đây. Sau khi một nhà nghiên cứu quân sự của Học viện Khoa học Quân sự Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA tung cáo buộc lực lượng tàu ngầm của Hoa Kỳ đã thực hiện 2.000 phi vụ do thám trên Biển Đông nhắm vào Trung Quốc hồi giữa tuần trước, thì vào hôm qua ngày 31 tháng 10, tờ Thời báo Hoàn Cầu, cơ quan ngôn luận của chính quyền Bắc Kinh, đã công bố một bài xã luận vạch trần hoạt động lén lút giám sát vùng biển xung quanh Trung Quốc, núp bóng tổ chức phi lợi nhuận vì môi trường. Cụ thể, nguồn tin từ các cơ quan an ninh quốc gia cho biết, một tổ chức phi lợi nhuận tập trung xử lý các vấn đề như rác thải đại dương đã nhận được tài trợ từ các tổ chức phi chính phủ nước ngoài NGO trong những năm gần đây và thiết lập các địa điểm giám sát ở các thành phố ven biển Trung Quốc để thu thập dữ liệu nhạy cảm từ khối lượng rác thải tại nhiều địa điểm ở Thượng Hải cho đến thông tin về vĩ độ và kinh độ, môi trường, địa chất và dòng chảy đại dương ở các vùng biển này. Một nhân viên xử lý vụ việc từ Cục An ninh Quốc gia nói với Thời báo Hoàn Cầu rằng Hải quân Trung Quốc đã đệ trình một bản đánh giá liệt kê rõ ràng những thông tin mà tổ chức này thu thập được có thể dễ dàng bị các cơ quan quân sự và tình báo nước ngoài sử dụng, gây ra mối đe dọa tiềm tàng đối với Trung Quốc. Trước khi bị chính quyền an ninh Trung Quốc phanh phui vào năm 2021, tổ chức này đã thiết lập giám sát tại các tuyến ven biển từ Bắc đến Nam của Trung Quốc và bao gồm cả các khu vực Biển Đông, Biển Hoa Đông, Hoàng Hải và Biển Bồn Hải. Trong đó, 22 điểm giám sát của tổ chức này nằm sát cạnh các căn cứ quân sự của Trung Quốc, đe dọa trực tiếp đến an ninh quân đội. Theo báo cáo được Thời báo Hoàn Cầu trích dẫn, tổ chức này có lý lịch phức tạp ở nước ngoài. Kể từ năm 2014, nó đã nhận được tài trợ từ hơn 20 tổ chức nước ngoài. Từ năm 2018 đến năm 2019, nó đã nhận được 2 triệu nhân dân tệ từ nước ngoài. Không những vậy, tổ chức này còn yêu cầu các tổ chức hợp tác khác thực hiện các hoạt động giám sát rác thải trên biển 2 tháng một lần tại các điểm giám sát được chọn và cung cấp số tiền tương đương 1.000 nhân dân tệ cho các hoạt động giám sát mỗi lần. Đáng nói, báo cáo từ Thời báo Hoàn Cầu còn cho biết thêm rằng những dữ liệu nhạy cảm này đã thực sự được cung cấp trực tiếp cho các tổ chức có liên quan ở nước ngoài. Vào tháng 4 năm 2019, các nhà nghiên cứu từ một quốc gia nhất định đã gửi email đến tổ chức yêu cầu cung cấp dữ liệu liên quan. Ngoài mối đe dọa về an ninh, Thời báo Hoàn Cầu còn khẳng định những dữ liệu này đã được thổi phồng bởi những người có động cơ thầm kín ở nước ngoài sau khi thu thập để làm mất uy tín và làm xấu hoạt động bảo vệ môi trường của Trung Quốc. Điều này có tác động tiêu cực đến hình ảnh quốc tế của Trung Quốc. Lấy dẫn chứng thực tế, tờ Thời báo Hoàn Cầu trích dẫn báo cáo giám sát do tổ chức này phát hành đã tuyên bố rằng số lượng và mật độ trọng lượng rác mà tổ chức này phát hiện gấp 20 lần và 8 lần so với dữ liệu chính thức của Trung Quốc. Thậm chí, theo tờ báo Trung Quốc, vào tháng 2 năm nay, một tổ chức nghiên cứu ở một quốc gia nào đó đã công bố một bài báo nghiên cứu tuyên bố sai sự thật rằng mật độ rác ở bờ biển của Thượng Hải gấp 10 lần của Úc và Mỹ. Theo luật chống gián điệp của Trung Quốc, tổ chức đã bị trừng phạt bằng các hình thức cảnh cáo và tịch thu thu nhập bất hợp pháp. Trước thế trận đầy cam go trong bối cảnh càng ngày nhiều mối đe dọa an ninh, rõ ràng Trung Quốc càng có thêm động lực để chiếm ưu thế trong cuộc đua khí tài với những siêu cường còn lại như Mỹ và Nga. Những vụ thử nghiệm vũ khí siêu thanh bị rò rỉ thông tin thời gian qua và đã được tướng Mark Milley, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân, là quan chức đầu tiên của Mỹ chính thức xác nhận, là một minh chứng rõ cho thấy sự quyết liệt của quân đội Trung Quốc. Tuy vậy, các chuyên gia an ninh cảnh báo cuộc chạy đua leo thang giữa Trung Quốc, Mỹ và Nga về vũ khí siêu thanh đã chính thức bắt đầu và nó sẽ làm tăng nguy cơ đánh giá sai lầm về lập trường chiến lược, thậm chí có thể dẫn đến xung đột quân sự giữa các cường quốc.
Theo báo cáo của cơ quan nghiên cứu Quốc hội, Mỹ đã tích cực phát triển vũ khí siêu thanh từ đầu những năm 2000 trong khuôn khổ chương trình tác chiến khẩn cấp trên toàn cầu, mặc dù kinh phí tương đối hạn chế. Tuy vậy, theo Gregory Hay, giám đốc điều hành của nhà thầu quốc phòng Raytheon cho biết, chính phủ Mỹ đã đi sâu nhiều năm so với Trung Quốc trong việc phát triển công nghệ này. Trung Quốc đã thử nghiệm tên lửa siêu thanh đầu tiên vào năm 2014, trong khi Nga tham gia cuộc đua vào năm 2016 với 2 vụ thử phương tiện bay siêu thanh có tên Avangard. Kể từ đó, Bắc Kinh đã thực hiện một số vụ thử thành công tên lửa đạn đạo tầm trung, được thiết kế để phóng các phương tiện bay siêu thanh. Cả Lầu Năm Góc và Quốc hội đều tỏ ra ngày càng quan tâm đến việc phát triển và triển khai trong thời gian ngắn các hệ thống siêu thanh của các quốc gia, bởi nó đã cho thấy những tiến bộ trong công nghệ của Nga và Trung Quốc. Chính vì những áp lực này, yêu cầu ngân sách mới nhất của Lầu Năm Góc dành cho nghiên cứu vũ khí siêu thanh là 3,8 tỷ đô la, tăng so với mức 3,2 tỷ đô la của năm ngoái. Không rõ có phải vì lý do nóng vội nên vụ thử nghiệm thân phương tiện lượn siêu vượt âm mới nhất của Mỹ vào hôm 21 tháng 10 đã thất bại hay không. Tuy vậy, Reuters ngày 30 tháng 10 dẫn lời Phó Đô đốc Johnny Goff, GA, thuộc Hải quân Mỹ, phụ trách thiết kế chương trình tên lửa bội siêu thanh của Mỹ đã cho biết, quân đội nước này vừa thử nghiệm thành công hỏa lực tĩnh đầu tiên với động cơ nhiên liệu rắn, có hệ thống lái, giúp điều khiển hướng di chuyển của tên lửa khi bay. Nỗi lo của Mỹ không phải là không có cơ sở khi Guri Wang, giáo sư vấn đề quốc tế tại Đại học Renmin, Trung Quốc nói rằng nếu Trung Quốc thực sự đã phóng tên lửa siêu thanh có khả năng hạt nhân với hệ thống bắn phá quỹ đạo phân đoạn, điều đó có nghĩa là Bắc Kinh đã sẵn sàng trong cuộc cạnh tranh nhằm xuyên thủng các hệ thống phòng thủ của Mỹ. Sự phát triển của vũ khí siêu thanh là một thách thức đối với công nghệ phòng thủ tên lửa hiện có vì khả năng cơ động của chúng ở tốc độ Mach 5 trở lên, cũng như khả năng di chuyển ở độ cao thấp hơn so với tên lửa đạn đạo thông thường. Liên quan đến căng thẳng ở vùng eo biển Đài Loan mà Hoa Kỳ đã chính thức chen chân đối đầu và có những chỉ trích công khai với Trung Quốc kể từ thời cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump, Graham Allison, giáo sư tại trường Harvard Kennedy, vừa đưa ra cảnh báo rằng Hoa Kỳ đang phải đối mặt với thực tế đó là họ không còn được hưởng ưu thế quân sự ở Tây Thái Bình Dương và thậm chí có thể thua trong một cuộc xung đột quân sự với Trung Quốc vì Đài Loan. Nguyên nhân cho lời nhận định này đến từ 2 yếu tố. Điều đầu tiên, giống như cựu Bộ trưởng Quốc phòng Jim Martin đã nói trong chiến lược quốc phòng năm 2018 của mình, là Hoa Kỳ không còn tận hưởng ưu thế vượt trội trong mọi lĩnh vực hoạt động thời hậu chiến tranh lạnh, bao gồm khả năng tập hợp lực lượng quân đội một cách tổng quát khi cần. Bởi ngày này, mọi mặt trận đều gần như ở trong tình trạng có tranh chấp, từ trên không, trên bộ, trên biển, không gian và thậm chí cả không gian mạng. Thứ hai, giáo sư Allison lưu ý liên quan đến những tiến bộ triệt để của Trung Quốc trong khả năng chống tiếp cận, bao gồm mọi thứ từ hệ thống tên lửa chống hạm và phòng không đến tên lửa hành trình và đạn đạo tầm xa, tác chiến điện tử, máy bay đánh chặn. Trước những thế bất lợi này, giáo sư Allison đưa ra lời khuyên rằng Đài Loan có thể tự nỗ lực để củng cố an ninh của mình, chẳng hạn như bao quanh hòn đảo bằng các hàng rào phòng thủ thông minh. Mỹ cũng có thể sử dụng hệ thống bất đối xứng để hỗ trợ hòn đảo trước một cuộc tấn công từ Trung Quốc. Tuy nhiên, điều tốt nhất mà Washington có thể làm, theo học giả, là cố gắng tạo ra một giải pháp ngoại giao giống với chính sách mơ hồ chiến lược những năm 1970 của cựu Tổng thống Richard Nixon và cựu Tổng thống Jimmy Carter đối với Đài Loan. Cảnh báo của giáo sư Allison được đưa ra trong bối cảnh căng thẳng giữa Bắc Kinh và Washington tiếp tục gia tăng về vấn đề Đài Loan. Đầu tuần trước, lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn đã gây sốc khi công khai thừa nhận sự hiện diện của quân đội Mỹ trên lãnh thổ Đài Loan với mục đích huấn luyện. Tuyên bố này đã chính thức xác nhận các nguồn tin rò rỉ trước đó từ báo chí rằng một số lượng nhỏ của lực lượng Mỹ đã hiện diện trên đảo hơn một năm. Một nước đi cho là sẽ khiến cho cơn thịnh nộ của Trung Quốc càng tăng cao hơn nữa. Nhắc đến Đài Loan, Trung Quốc không chỉ duy trì chiến lược gửi thông điệp răn đe quyết đoán với hòn đảo này, mà còn thẳng tay dẹp loạn bất kỳ quốc gia nào thể hiện sự ủng hộ với Đài Loan. Vào hôm thứ Bảy 30 tháng 10, Trung Quốc đã tiếp tục lên tiếng cảnh báo Litva và các quan chức châu Âu không nên làm rạn nứt mối quan hệ vì các quyết định về việc mở các văn phòng đại diện của Đài Loan tại các quốc gia Baltic và ngược lại. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân cho biết, Trung Quốc kiên quyết phản đối các cuộc tiếp xúc chính thức giữa các nước có quan hệ ngoại giao với Trung Quốc và chính quyền ở Đài Loan. Chúng tôi kêu gọi chính phủ Litva tuân thủ các cam kết chính trị được đưa ra khi thiết lập quan hệ ngoại giao với Trung Quốc và không đưa ra các quyết định sai lầm không thể thay đổi. Về phía châu Âu nói chung, nên áp dụng một lập trường đúng đắn và ngăn chặn sự can thiệp vào sự phát triển lành mạnh của quan hệ Trung Quốc-EU. Ông Uông nhấn mạnh. Trước đó, vào tháng 8, Trung Quốc đã yêu cầu Litva rút đại sứ của mình tại Bắc Kinh và cho biết họ cũng sẽ triệu hồi đại sứ Trung Quốc tại Vilnius sau khi Đài Loan thông báo rằng văn phòng của họ tại Vilnius sẽ được gọi là văn phòng đại diện Đài Loan tại Litva, lần đầu tiên sử dụng tên Đài Loan thay vì sử dụng Đài Bắc như trước. Được biết, các văn phòng Đài Loan khác ở châu Âu và Hoa Kỳ cũng sử dụng tên thành phố Đài Bắc, tránh ám chỉ đến hòn đảo mà Trung Quốc tuyên bố là lãnh thổ của riêng mình.
Hồi đầu năm, khi Litva thông báo họ có kế hoạch mở văn phòng đại diện tại Đài Loan, cũng đã một phen khiến cho Trung Quốc nổi cơn giận dữ. Hãng thông tấn Tân Hoa Xã của Trung Quốc cho biết, bình luận của ông Vương được đưa ra sau một bức thư chung của các chủ tịch Hội đồng châu Âu và Ủy ban châu Âu bày tỏ quan ngại trước những chỉ trích của Trung Quốc đối với các văn phòng đại diện. Liên quan đến luật an ninh biên giới mà Trung Quốc vừa ban hành khiến vùng chiến sự biên giới Ấn Trung bùng phát thêm căng thẳng. Yang Yesui, phát ngôn viên của Đại hội đại biểu Nhân dân toàn quốc cho biết, luật này là cần thiết vì không có luật cụ thể nào để phối hợp kiểm soát biên giới của Trung Quốc hiện tại. Ông Giang nói thiếu một luật cụ thể để điều chỉnh biên giới quốc gia, quản lý biên giới và hợp tác quốc tế trong các vấn đề biên giới. Điều này xảy ra trong bối cảnh căng thẳng đối đầu với Ấn Độ trên dãy Himalaya ngày càng căng thẳng. Một cuộc đụng độ chết người vào năm ngoái đã khiến cho hai quốc gia rơi vào tình thế căng như dây đàn. Không những vậy, những mối đe dọa bên ngoài có thể ảnh hưởng đến biên giới Trung Quốc như xung đột vũ trang lẻ tẻ giữa quân đội chính quyền và các nhóm vũ trang sắc tộc ở Myanmar, trên biên giới Tây Nam của Trung Quốc, cũng như nguy cơ các tổ chức cực đoan từ Afghanistan đầy hỗn loạn sẽ gây ra ảnh hưởng tiêu cực sau khi Mỹ rút quân và Taliban tiếp quản. Tuy vậy, như FBNC đã thông tin trước đó, đạo luật này đã thu hút sự chỉ trích ngay lập tức từ Ấn Độ. Quốc gia cho rằng nó có thể phá vỡ việc giải quyết bất đồng 17 tháng về biên giới tranh chấp của họ ở vùng biên giới Ladakh thuộc dãy Himalaya. Giải thích về động thái này, ông Giang cho biết, do tình hình trong và ngoài nước tiếp tục thay đổi, một số vấn đề và thách thức mới đã xuất hiện trong việc kiểm soát và phòng thủ biên giới, đồng thời các chính sách và quy định hiện hành không thể đáp ứng nhu cầu phát triển thực tiễn. Ông nói thêm, quản lý biên giới đã đảm nhận một vị trí chiến lược cực kỳ quan trọng. Luật cũng nói rằng quân đội Trung Quốc nên thực hiện các nhiệm vụ quốc phòng, quản lý và kiểm soát biên giới để ngăn chặn các cuộc xâm nhập và khiêu khích. Và các dự án cơ sở hạ tầng dọc biên giới đất liền cần được Quốc vụ viện và Quân ủy Trung ương thông qua. Theo Song Zongbin, một nhà bình luận quân sự và là cựu huấn luyện viên POA nói rằng luật này đã tạo cơ sở pháp lý cho các hoạt động quân sự của Trung Quốc ở khu vực biên giới. Luật quy định cụ thể nhiệm vụ của từng cấp cơ quan thực thi pháp luật và đặc biệt nhấn mạnh vai trò chính của quân đội Trung Quốc trong việc bảo vệ chủ quyền và an ninh trên đất liền của đất nước. Ngoài các cuộc đàm phán hòa bình, nó mang lại cho Bắc Kinh một cách khác để đối phó với xung đột biên giới bằng cách chuẩn bị cho một cuộc đấu tranh quân sự, ông Song nói. Chỉ 2 tuần trước, vòng đàm phán mới nhất giữa các chỉ huy quân đội Ấn Độ và Trung Quốc về việc thỏa thuận rút quân khỏi các khu vực điểm nóng biên giới quan trọng đã bị phá vỡ. Theo NK News, hôm 29 tháng 10, Trung Quốc và Nga đã đệ trình dự thảo kêu gọi các quốc gia thuộc Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc UNSC nới lỏng các lệnh trừng phạt áp đặt lên Triều Tiên với lý do Bình Nhưỡng đã không thử hạt nhân và tên lửa tầm xa kể từ năm 2017. Đề xuất của Nga-Trung được đưa ra trong bối cảnh Hàn Quốc đang nỗ lực thúc đẩy Mỹ và các quốc gia khác ký vào một tuyên bố chính thức chấm dứt chiến tranh Triều Tiên trước khi Tổng thống Moon Jae-in kết thúc nhiệm kỳ vào năm tới. Những nội dung yêu cầu trong dự thảo mới đây hầu như đã được Trung Quốc và Nga đề xuất từ tháng 12 năm 2019, gồm gỡ bỏ quy định cấm bán cho Triều Tiên các mặt hàng dân dụng như thiết bị xây dựng, sưởi ấm, đường sắt, thiết bị gia dụng, máy tính. Nga và Trung Quốc cho rằng đã một thời gian dài Bình Nhưỡng không tiến hành thử nghiệm tên lửa tầm xa và vũ khí hạt nhân. Tuy nhiên, một nguồn tin cho rằng những luận điểm này chưa đủ thuyết phục các thành viên thường trực khác của UNSC chấp thuận đề xuất của hai nước này, đặc biệt là Mỹ và Pháp. Gần đây, Triều Tiên liên tục phóng tên lửa đạn đạo từ tàu ngầm SLBM và từ tàu hỏa. Washington và Paris đã chỉ trích gay gắt Bình Nhưỡng coi thường các lệnh trừng phạt của Liên Hợp Quốc. Cựu đại sứ Anh tại Triều Tiên John Everett cho biết thêm, các lĩnh vực mà Trung Quốc và Nga đề xuất nới lỏng cho Triều Tiên dường như tương ứng với các yêu cầu để đạt thỏa thuận lịch sử mà Seoul và Bình Nhưỡng ký ngày 19 tháng 9 năm 2018. Ông nhận định đề xuất của Trung Nga khó trở thành hiện thực. Đúng là Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên gần đây đã không thử tên lửa liên lục địa hay vũ khí hạt nhân, nhưng vẫn tiến hành thử nghiệm một số loại vũ khí khác. Tôi không nghĩ rằng các nước khác sẽ ủng hộ ý tưởng nới lỏng các biện pháp trừng phạt lên Triều Tiên. Được biết, hồi tháng 10, Đại sứ Trung Quốc tại Liên Hợp Quốc đã hối thúc UNSC nới lỏng các lệnh trừng phạt Triều Tiên sau khi người đồng cấp Hoa Kỳ kêu gọi Hội đồng thực thi các biện pháp cứng rắn hơn đối với Bình Nhưỡng. Giáo sư Kim Heong-kyu, Giám đốc Viện Chính sách Trung Quốc tại Đại học Ayo ở Suwon, Hàn Quốc, nói với NK News vào tháng 10 rằng việc Bắc Kinh đưa ra đề xuất có thể là một cách để nước này công khai bày tỏ ủng hộ Bình Nhưỡng. Ngày 30 tháng 10, thời báo Israel đưa tin một nhóm tin tặc được cho là có liên quan đến Iran đã xâm nhập vào máy chủ của công ty cung cấp dịch vụ lưu trữ, dịch vụ trực tuyến Cyberverse của Israel, xóa sổ một số trang web phổ biến và đe dọa tung dữ liệu người dùng. Cụ thể, nhóm hacker có tên Black Shadow
đã gửi tin nhắn vào tài khoản Telegram của Cyberverse vào hôm 29 tháng 10 rằng nhóm đã tấn công và ngừng hoạt động trang web của khách hàng công ty này, gồm công ty vận tải công cộng, bảo tàng dành cho trẻ em và nhiều trang web lớn khác. Nhóm hacker đã đăng tải lên mạng xã hội dòng thông báo: "Xin chào lần nữa, chúng tôi có tin tức cho bạn. Tối nay, các bạn sẽ không thể kết nối với nhiều trang web vì công ty Cyberverse và khách hàng của họ đã bị chúng tôi tấn công. Hiển nhiên, chúng tôi đang nắm rất nhiều dữ liệu. Nếu bạn không muốn thông tin của mình bị rò rỉ thì hãy liên hệ sớm với chúng tôi." Theo kênh truyền thông April, vào tối ngày 30 tháng 10, các tin tặc đã tung một số thông tin cá nhân của người dùng. Achat, trang web hẹn hò LGBTQ trực tuyến. Vụ rò rỉ dữ liệu đã khiến nhiều người dùng lo lắng bị lộ xu hướng tình dục của mình. Trong tháng này, Microsoft tiết lộ kể từ năm ngoái, Iran đã tăng cường thực hiện các vụ tấn công mạng nhằm vào các thực thể ở Israel. Năm ngoái, Black Shadow đã tấn công công ty Shebit của Israel, đánh cắp một lượng lớn thông tin và sau đó bán trên các trang web đen do tống tiền bất thành. Hôm 31 tháng 10, Hoa Kỳ, Đức, Pháp và Anh đồng loạt thúc giục Iran nối lại thỏa thuận hạt nhân năm 2015 để tránh hiểm họa leo thang. Bên lề hội nghị thượng đỉnh của nhóm 20 nền kinh tế lớn nhất thế giới G20 tổ chức ở thủ đô Rome, nước Ý, Tổng thống Mỹ Joe Biden, Thủ tướng Đức Angela Merkel, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và Thủ tướng Anh Boris Johnson đã gặp nhau để thảo luận về vấn đề Iran. Sau cuộc hội đàm, 4 nhà lãnh đạo đã đưa ra một tuyên bố chung rằng việc thỏa thuận hạt nhân được nối lại chỉ khả thi nếu Iran thay đổi đường lối. Chúng tôi kêu gọi Tổng thống Iran Ebrahim Raisi nắm bắt cơ hội này và bày tỏ thiện chí để hoàn thành các cuộc đàm phán. Đó là cách duy nhất để tránh leo thang căng thẳng và ngăn chặn những hiểm họa cho thế giới. Bà đâm thép Merkel cho biết bà đặc biệt lưu tâm đến việc làm giàu uranium của Iran. Chúng tôi đang đặt niềm tin rằng Iran sẽ quay trở lại bàn đàm phán. Tuy nhiên, đồng hồ đang điểm, thời gian không còn nhiều. Quá trình làm giàu uranium vẫn đang diễn ra ở quốc gia Hồi giáo và điều này khiến chúng tôi quan ngại sâu sắc, bà nói. Một nhà ngoại giao của Liên minh châu Âu cho rằng để đạt được thỏa thuận hạt nhân, Iran và các nước cần thực hiện nguyên tắc có đi có lại. Việc dỡ bỏ các lệnh trừng phạt như một động lực để Tehran nối lại các cuộc đàm phán là hiển nhiên. Vị giới chức cũng cho rằng các cường quốc phương Tây vẫn nên chuẩn bị trước phương án cho tình huống thỏa thuận đổ vỡ. Iran tiếp tục thực thi chính sách của mình. Được biết, vào năm 2018, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đơn phương rút Washington ra khỏi thỏa thuận hạt nhân và áp đặt hàng loạt lệnh trừng phạt khắc nghiệt lên Tehran. Để trả đũa, Iran liên tục vi phạm các giới hạn trong việc làm giàu uranium hướng tới chế tạo bom hạt nhân. Các cuộc đàm phán giữa Iran và các cường quốc trên thế giới nhằm cứu vãn thỏa thuận hạt nhân đã bắt đầu từ tháng 4 năm nay nhưng bị đình trệ trong thời gian dài và dự kiến sẽ được nối lại vào cuối tháng 11. Trong căng thẳng nhen nhóm gần đây giữa Hoa Kỳ và Thổ Nhĩ Kỳ, một quan chức cho biết Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ có cuộc thảo luận trực tiếp với Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan vào Chủ nhật 31 tháng 10 theo giờ địa phương, bên lề hội nghị thượng đỉnh của nhóm 20 nền kinh tế lớn nhất thế giới G20 tổ chức ở thủ đô Rome, nước Ý. Được biết, trong kế hoạch đàm phán, ông Biden sẽ ra lời cảnh báo đến ông Erdogan rằng cần tránh bất kỳ hành động nào bất lợi cho quan hệ song phương, cũng như cần tránh những vấn đề gây khủng hoảng. Trước đó, một sự việc gây sốc đã xảy ra vào hôm 23 tháng 10. Tổng thống Erdogan đã ra lệnh trục xuất 10 đặc phái viên, bao gồm cả đại sứ Mỹ, vì đã tìm cách trả tự do cho nhà hoạt động và nhà từ thiện Osman Kavala, 64 tuổi, người bị cáo buộc tài trợ cho các cuộc biểu tình hồi năm 2013 và tham gia vào một cuộc đảo chính thất bại vào năm 2016, nhưng hiện chưa bị kết án và các phiên tòa vẫn tiếp tục. Quan chức Mỹ cũng tiết lộ cuộc gặp giữa hai nhà lãnh đạo có thể đã không diễn ra nếu ông Erdogan vẫn kiên quyết trục xuất đại sứ Mỹ. Nhưng rất may là vấn đề đã được giải quyết, ít nhất là vào lúc này. Ngoài ra, việc yêu cầu mua máy bay chiến đấu F-16 của Thổ Nhĩ Kỳ mà Quốc hội Mỹ đang tranh luận, cùng với mối quan hệ quốc phòng song phương và một loạt các vấn đề khu vực như Syria và Libya, cũng sẽ được ông Biden đề cập trong cuộc thảo luận với Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ. Reuters đưa tin hồi đầu tháng rằng Thổ Nhĩ Kỳ đã yêu cầu mua 40 chiếc F-16 của Mỹ do Lockheed Martin sản xuất và gần 80 bộ dụng cụ hiện đại hóa cho các máy bay chiến đấu hiện có của nước này. Tuy nhiên, các nhà lập pháp Mỹ thuộc cả đảng Dân Chủ và Cộng Hòa đã hối thúc chính quyền của Tổng thống Joe Biden không bán máy bay chiến đấu F-16 cho Thổ Nhĩ Kỳ và nói rằng họ tin tưởng Quốc hội sẽ chặn bất kỳ hoạt động xuất khẩu nào như vậy. Liên minh giữa Hoa Kỳ và Thổ Nhĩ Kỳ, cả hai thành viên của NATO, đã trở nên căng thẳng trong những năm gần đây vì những khác biệt về chính sách đối với Syria, vấn đề nhân quyền ở Thổ Nhĩ Kỳ và cả việc nước này đặt mua hệ thống phòng thủ tên lửa S-400 của Nga, gây lo ngại về vấn đề an ninh cho Mỹ.
Trong một thông tin đáng chú ý ở khu vực đang lâm vào cảnh nội chiến hỗn loạn ở vùng sân châu Phi, lực lượng Tigray nổi dậy cuối tuần qua tuyên bố họ đã chiếm giữ thị trấn chiến lược Dessie ở vùng Amhara của Ethiopia, nơi hàng chục nghìn người Amhara đã phải kiệt sức tìm nơi ẩn náu sau một cuộc giao tranh leo thang giữa quân nổi dậy và chính phủ. Phát ngôn viên của Mặt trận Giải phóng Nhân dân Tigray TPLF nói với Reuters qua điện thoại từ một địa điểm không được tiết lộ rằng các máy bay chiến đấu đã đẩy lực lượng chính phủ Ethiopia khỏi Dessie và đang tiến về thị trấn Kombolcha. Thậm chí người phát ngôn này còn khẳng định lực lượng Tigray đã bắt giữ rất nhiều binh lính Ethiopia. Tuy vậy, chính phủ Ethiopia đã bác bỏ tuyên bố này. Legestulu, người phát ngôn của chính phủ, nói với Reuters trong một tin nhắn văn bản rằng thị trấn vẫn nằm dưới sự kiểm soát của chính phủ Ethiopia và nói rằng những tuyên bố của lực lượng Tigray là tuyên truyền bịa đặt. Chính phủ Ethiopia vào chiều thứ Bảy 31 tháng 10 cũng đã kêu gọi lực lượng Tigray ngừng các bước tiến của họ trong và xung quanh các thành phố Dessie và Kombolcha và kêu gọi họ rút khỏi các khu vực Amhara và Afar. Tuy vậy, khi hãng tin Reuters cố gắng xác minh sự thật, thì thị trưởng của Dessie và là người phát ngôn của thị trấn đã không trả lời các yêu cầu bình luận. Nếu việc chiếm giữ Dessie là sự thật, đây sẽ là một lợi ích chiến lược cho các chiến binh Tigray, giúp đẩy lùi các lực lượng chính phủ trung ương đang cố gắng đánh bật họ khỏi vùng Amhara. Một hiệu trưởng ở trường học Dessie cho biết ông đã nhìn thấy binh lính Ethiopia rút lui khỏi thị trấn vào sáng thứ Bảy về phía Kombolcha và điện trên toàn thị trấn đã tắt kể từ thứ Sáu 29 tháng 10. Một cư dân khác của Dessie cũng cho biết thị trấn không có người cai quản và quân đội liên bang đã rời đi. Cả hai đều nói rằng họ đã nghe nói các chiến binh Tigray đang ở trong thị trấn nhưng đã không tận mắt nhìn thấy. Cuộc nội chiến ở Ethiopia giữa TPLF, tổ chức kiểm soát khu vực phía Bắc, và chính phủ trung ương của Thủ tướng Ethiopia Abiy Ahmed ở thủ đô Addis Ababa đã diễn ra trong gần một năm qua, khiến cho hàng nghìn người thiệt mạng và hơn 2 triệu người mất nhà cửa. Theo Reuters, lực lượng Tigray ban đầu bị đẩy lùi nhưng đã chiếm lại phần lớn khu vực vào tháng 7. Ở một diễn biến khác, trong cái nắng nóng oi bức kéo dài nhiều ngày trong tuần qua, một nhóm vài nghìn người chủ yếu từ Trung Mỹ và vùng Caribe vẫn tiếp tục cuộc hành trình di tản đến Mỹ bằng đường bộ qua miền Nam Mexico. Theo Reuters đưa tin vào hôm qua 31 tháng 10, họ vẫn còn cách thành phố Tapachula ở biên giới Guatemala khoảng 100 km và cách thành phố Mexico hơn 1.000 km. Tuy vậy, do lo ngại về sức khỏe của hàng chục phụ nữ và trẻ em, đoàn di cư sẽ phải nghỉ ngơi một ngày. Luis Villagrán, người dẫn đầu đoàn lữ hành nói với Reuters rằng nhóm sẽ dừng lại một ngày ở thị trấn Mapastepec để hồi phục sau mệt mỏi và một số chấn thương. Theo Villagrán, đoàn di cư có hơn 150 bé trai và bé gái không thể đi được nữa. Có những thai phụ bị lở loét ở chân không thể tiếp tục đi lại và ước tính có 90 phụ nữ trong tình trạng nguy kịch. Viện Di cư Quốc gia INM của chính phủ Mexico đã tìm cách giải tán các đoàn lữ hành bằng những lời hứa hẹn về quyền tiếp cận chăm sóc sức khỏe và việc làm thông qua việc cấp thị thực. Tuy vậy, những người di cư đã từ chối vì cho rằng chính phủ Mexico đã từng thất hứa trong quá khứ. Chuyển sang cập nhật về nỗ lực chống dịch của các nước trên thế giới. Bất chấp những khuyến cáo từ Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC rằng nguy cơ mắc COVID-19 sẽ cao gấp 5 lần đối với những trường hợp không tiêm chủng, vẫn còn hơn 26.000 công nhân thành phố New York không được tiêm chủng sau hạn chót vào thứ Sáu ngày 28 tháng 10. Điều đáng chú ý là quy định người lao động từ chối tuân thủ yêu cầu tiêm chủng sẽ bị nghỉ không lương bắt đầu từ thứ Hai ngày 1 tháng 11. Thị trưởng thành phố New York Bill Blasio đã mở rộng quy định về vaccine COVID-19 vào ngày 20 tháng 10 cho tất cả các nhân viên công chức của thành phố, bao gồm cả cảnh sát và nhân viên cứu hỏa. Số liệu thống kê cho thấy gần 46.000 nhân viên chưa được tiêm chủng cần được tiêm một liều vào thứ Sáu ngày 28 tháng 10. Theo AP đưa tin, nếu áp dụng quy định này vào các đơn vị cứu hỏa ở New York sẽ phải đóng cửa 20% và có ít hơn 20% xe cứu thương do thiếu nhân sự. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất trên thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!